Hello các bạn, như đã hứa hẹn là ở tập trước thì tập này sẽ là Dương sẽ chính thức review cuốn sách đầu tiên trong series này. Rồi bây giờ mời các bạn cùng đi với Dương nha. Dương sẽ đi ra kệ sách ở trong phòng mình. Để coi. Đây, cuốn này, bữa nay quyết định làm cuốn này đầu tiên. The 70s in Pictures. Vừa rồi thì Dương vừa mới quay cái kệ sách của Dương thì cũng hơi xấu hổ xíu là nó hơi bừa bộn. Tại vì ngoài là kệ sách cũng là kệ Dương để mấy cái phụ kiện linh tinh, đồ trong chụp hình, đồ sạc pin, các loại dây cáp á, nó hơi kỳ chút nhưng mà không sao. Mình đã lấy hết sức dũng cảm để làm series review cho nó chân thực. Thì đây, cuốn sách đầu tiên mình quyết định review đó là cuốn sách ảnh The 70s in Pictures, tức là thập niên 70 qua những tấm ảnh chụp. Thì đây là một cuốn sách mà Dương mua rất là lâu, khoảng 2010 hoặc đến 2012 là cùng, không thể nào là trễ hơn 2012. Ở đây còn cái giá của nó bằng đô Úc là 12,95 đô Úc. Cái tự nhiên ghi đô Úc thì cái Dương hơi hoang mang là mình đã mua cuốn này ở Việt Nam hay mình đã mua ở Úc ta. Nhưng mà khả năng mua Việt Nam là nhiều, ở một cái có thể là ở tiệm sách Artbook hoặc là ở một cái hội chợ sách nào đó, một cái hội sách nào đó. Tại vì hồi xưa thì cái nguồn sách không có nhiều, nên mỗi lần mà có hội sách á, rồi biết là ở đó là sẽ có giảm giá là tranh thủ đi, và chắc chắn sẽ tìm hàng của Artbook để hy vọng có được giá tốt và mua được những cái cuốn có thể là nó hơi cũ hoặc có discount, hoặc là những cái cuốn mà hiếm hoi thì mình sẽ tranh thủ mình mua. Và cuốn này hồi ra là một cuốn trong một cái series là về các thập niên 40, 50, 60, 70, hình như là không có 80, tức là qua hình ảnh thì rất là hay. Thì sách này nó không phải là hình ảnh nghệ thuật mà là nó hình ảnh mang tính báo chí, ảnh lịch sử, và nó bao trùm hết tất cả các mặt ở trong xã hội, từ chính trị, văn hóa, nghệ thuật, thời trang. Nên là nếu các bạn có dịp lượm cuốn này hoặc là xem cuốn này thì các bạn sẽ thấy rất là thú vị. Thì đối với Dương nó rất là quan trọng, bởi vì cái giai đoạn đó mình làm một số cái project, ví dụ là về thời trang hay về chụp hình gì đó, nhưng mà về thập niên 70 thì mình rất là quan tâm thập niên 70. Nếu mà các bạn chỉ lên mạng search thôi thì nó chỉ ra những hình chung chung. Ví dụ như các bạn có thể thấy là vừa mặt để tóc kiểu Beatles hay là mặc quần ống loe hay gì đó, thì cái nó chỉ là một cái bềm nổi rất là mỏng, một cái lát rất là mỏng về thập niên 70 thôi. Thì nếu mà mình nghiên cứu sâu để mà làm về bất cứ cái gì về liên quan đến văn hóa thời đó, ví dụ như chụp hình một cái bộ ảnh hay là phối một cái bộ đồ, làm styling cho một cái bộ suit chụp mà mặc đồ thời trang thập niên 70 á, thì mình cũng nên hiểu hơn một chút về những yếu tố khác của thời đó, những cái gì đã chi phối và tạo nên cái phần nổi là cái phần thị giác mà chúng ta nhìn thấy ngày nay. Thì đó chính là tại sao mà hồi đó Dương rất là quý cuốn này. Bây giờ thỉnh thoảng vẫn lấy theo bởi vì nó rất là nhỏ gọn, mình có thể nằm đọc không sợ quá nặng, mình hay cầm vô toilet xem đi xem lại rất là nhiều lần rồi. Cái gáy nó cũ rồi. Bây giờ các bạn sẽ cùng xem với Dương nha. 70s in Pictures. Cái này là cái test cover, bên trong nó là bìa thiệt, nhưng mà mình vẫn thích giữ cái này. Này, thập niên 70 qua hình ảnh. An age at once charming and terrifying, vừa duyên dáng mà vừa sao ta, dễ chấn động. With voices raised, enjoying anger, vừa có vui mà vừa có giận dữ. And a power insecurity hang over a frightened world. Nói chung là lúc đó là thế giới cũng hơi hỗn loạn, có nhiều cái nỗi sợ, vừa sợ về khủng bố,
sợ về những cái làn sóng văn hóa mới, về chiến tranh ở ngay cả những cái nước phương Tây, và cả chiến tranh Việt Nam của mình, và chiến tranh lạnh. Wow. Cái hình đầu tiên lật ra là David Bowie, một nghệ sĩ rất là nổi tiếng. Mình không có thực sự là fan của ổng, nhưng mà những cái nhạc của ổng làm rất là hay ha. Đây là cái mục lục, tức là cái cuốn này nó sẽ xếp theo thời gian 1970 đến 1979. Đây có phần introduction, mình hơi làm biến đọc chữ mình xem hình. Thì đây những trang đầu tiên, những cái hình đầu tiên thì nói chung là đối với lại pop culture, với văn hóa đại chúng là rất là dễ nhận ra. Những nghệ sĩ nổi tiếng có thể nói là nhất nhì thời đó ha. Đây là Paul McCartney, John Lennon và vợ của ổng. Thì ví dụ như đối với dân quan tâm về văn hóa nghệ thuật như mình, mở ra cái là thấy quen thuộc liền. Sau đó mình tới những cái hình ảnh về chính trị xã hội, chiến tranh, cuộc biểu tình của sinh viên ở Mỹ. Biểu tình nói khi mà chiến tranh Việt Nam leo thang. Thực sự ra mình học lịch sử thì mình cũng hay nghe nói là ở Mỹ có biểu tình này kia, phản chiến này nọ, nhưng mà hồi nhỏ mình học sử mình đâu có được thấy hình ảnh gì mấy đâu. Cho tới khi mà mình xem cuốn này thì mình được xem thêm là sinh viên ở phương Tây họ đã biểu tình chống chiến tranh Việt Nam như thế nào. Những hình án thời kỳ này thấy hippie không? Âm nhạc, những cái sự gọi là cởi mở, bất ngờ về văn hóa, ăn mặc đồ hippie, quần ống le, về chiến tranh, thời trang. Đây là thời kỳ của đầm Maxi. Dương không rành, nhưng mà nếu như các bạn nghe nói về đầm Maxi thì các bạn có thể biết đây từ những năm đầu thập niên 70. Đây hình con người lên mặt trăng, tàu Apollo 15. Nếu mà mình search internet thì có thể sẽ không có những cái hình này đâu, nó sẽ có những cái hình khác rất là phổ biến, lặp đi lặp lại. Những hình trong sách này không có. Chủ yếu khi mà xem những cuốn này thì ví dụ như là những cái hình về xã hội và chính trị thời đó thì mình biết nó như vậy. Tình hình chung là mình biết nó có nhiều cái căng thẳng. Nghĩa là ai mà nói mà thời nay sao mà căng thẳng thì thật ra là thời nào cũng có ha. Đây thập niên 70, thế giới cũng có những cái vấn đề cũng khá là tương tự như thời nay, nhưng mà nó ở những câu chuyện khác nhau thôi. Và đây thì mình thường quan tâm đến văn hóa nghệ thuật hơn, thì khi mà cứ thấy những cái nghệ sĩ nổi tiếng thì mình lại thích. Như đây Andy Warhol, đi xem triển lãm, nhạc kịch Broadway. Thì ví dụ những cái hình này đối với mình giá trị của nó là gì thì mình đã thấy là đây từ thập niên 70 mà cái nghệ thuật ở sân khấu Broadway của Mỹ nó đã hoành tráng như vậy rồi nè. Đây là thiết kế sân khấu của họ, Disneyland nè. Người ta đã rất phát triển từ thời đó rồi. Cái này trang này cũng rất là thú vị. Thế là tự nhiên vào cái giai đoạn này thì cái motif, cái sở thích sao người ta quan tâm về hổ. Thiết kế cửa hàng cũng sử dụng motif về hổ, rồi trang phục, chụp hình thời trang cũng sử dụng hổ. Mấy anh diễn viên nổi tiếng thời đó, mấy người này thì mình biết tên, nhưng mà có thể những cái bạn sau này 2K thì chắc không biết. Ảnh các chính trị gia Mỹ và Trung Quốc ngồi ăn chung với nhau. Đó. Đây là một cái bữa họp gì đó giữa Mỹ và Liên Xô. Rồi biến đọc chữ quá ha, công nhận thường vậy đó. Hôm này thường là mới mua về là không có đọc chữ đâu, sau rất nhiều lần xem tới lúc nào đó mới chịu đọc chữ. George Nixon on Hải Phòng. Chiến tranh Việt Nam, còn đây là bà
trên Fonda. Thì các bạn nào không biết thì có dịp tìm hiểu. Bà này cũng thú vị lắm, bà này ủng hộ Việt Nam mình. Đây hình ảnh là một cái người chiến sĩ một phe, không, đây là người chiến sĩ, là một người nông dân ở miền Nam Việt Nam, chính xác là ở Quảng Trị, đang ôm đứa con. Và ngoài các cái mặt về kinh tế chính trị xã hội thì không thể nào họ bỏ qua thể thao. Thể thao luôn là một phần của sự phát triển lịch sử thế giới. Âm nhạc thì đây là ban nhạc Alice Cooper, thì với phong cách là glam rock, tức là các bạn thấy mấy cái người này hay có vẻ mắt như vậy nè. Đó. Thì mình không thể nào mà hiểu hết về glam rock trong cái cuốn này đâu, nhưng mà mình biết vào cái cuốn này thì glam rock đó là cái dòng nhạc mà cũng đáng được highlight trong một cuốn sách như thế này. Thì mình có thể Google thêm, tìm hiểu thêm về glam rock. Cái hình này quan trọng nè. Đây là Vietnam Peace Agreement in Paris, là hiệp định Paris. Thì hồi nhỏ mình học sử mình đâu có dễ gì được xem một tấm hình nào như vậy ở trong sách lịch sử, sách giáo khoa của Việt Nam. Mình chỉ có thông tin thôi, còn đây là một tấm hình là mình không bao giờ mình hình dung ra được là họ ngồi một cái bàn rộng như vậy và cái số người ngồi đông như vậy, hai ba hàng lớp này ha. Thì những cái người quan trọng nhất sẽ ngồi ở đây. Có mấy bác của Việt Nam mình nữa đó, nhưng mà sách này nó không có đăng hình lên, ưu tiên mấy bác của Tây. Cái nước màu nhìn cũng hay hay. Đây nó là glam rock. Bác này Rod Stewart nè, nổi tiếng lắm, hát hay lắm. Mình rất là thích nhạc của bác này. Nhưng thật ra mình thích nhạc bác lúc già, bác hát thiên về pop hơn. Cònในthời trẻ máu lửa rock, David Bowie. Nếu mà nói về âm nhạc thập niên 70 mà không biết đến David Bowie là một thiếu sót đáng kể. Lại hình về chính trị, lịch sử mà, chính trị rất quan trọng. Thể thao, World Cup. Những cái hình này là hình báo chí, nhưng mà có thể nói là về mặt thẩm mỹ nghệ thuật á, là họ chụp rất là đẹp. Mà cái điều mình cảm thấy rất là nể phục là thời này họ chưa có mấy digital autofocus này kia nha, lấy nét bằng tay á, chụp phim rất là đẹp. Từ mặt thẩm mỹ là mình thấy đẹp hết. Muhammad Ali. Đây là Khmer Đỏ ở Campuchia. Hình này là hình tư liệu lịch sử quý giá đối với Việt Nam mình nè. Việt Nam 30 tháng 4. Đây là cảnh quân đội miền Bắc đánh vào sân bay Tân Sơn Nhất. Nhìn này là biết ha. Đây, hình màu luôn. Và trong khi nước mình thì chiến tranh này kia, thì ở bên Mỹ và các nước phát triển ngành giải trí vẫn đang rất là phát triển. Ví dụ như đây là tiền thân, có thể nói là ông nội của thời kỳ ông nội của các boy band, girl band. Cũng có fan cuồng, phải không? Đi đón gào thét. Thì đây các bạn thấy ghi tên là đây là nhóm The Osmonds, họ ghi tên Donny Osmond kia, nhưng mà nhóm này nhóm The Osmonds là một cái boy band có thể nói là thời kỳ đầu, trước cả kiểu mà Backstreet Boys rồi Boyz II Men này kia. BTS mà gặp các chào bằng ông. Hình mặt trăng Saddam Hussein hồi trẻ. Lại hình chiến tranh. Thấy ví dụ hình này, hình báo chí rất là đẹp. Những cái hình
nè, đem đi triển lãm là đẹp chán chê luôn á. Đây là Trung Quốc. Hình như là cách mạng văn hóa. Đám tang của Mao Trạch-đông. Tennis, mặt trăng, đẹp quá trời luôn á. Mấy người này mình không biết là ai ha, nhưng mà đọc chú thích cũng hay lắm. Glam rock, vẫn là glam rock ha. Đến nãy giờ mình lật ra giai đoạn mấy năm luôn, vẫn thấy highlight glam rock, nghĩa là mình biết ok, thập niên 70 là glam rock. Ví dụ mà disco thì cũng phải đến 80 chứ 70 thì chưa. Rồi ngoài glam rock ra thì có punk nữa nha. Đây bắt đầu giới thiệu được punk. Đây, punk. Mà mình coi thì cũng gần hết cuốn này, thì mình biết punk xuất hiện cũng đâu đó. Và disco, có cô này là Debbie Harry, rất là nổi tiếng. Thì cô này là hồi xưa đến giờ mình chỉ biết disco đó, cũng xuất thân từ punk. Thú vị ghê. Dạ anh. Biểu tình thì đây là biểu tình của người đồng tính, đòi hỏi những cái quyền công bằng cho người đồng tính, về kẻ biểu tình chống lại chủ nghĩa phát xít. Hey, đây The Rolling Stone. Ở đây Queen, Freddie Mercury, rất là đẹp. Này là trong set quay phim John Travolta, quá đẹp. Cái cô này thì cô diễn viên này là Diane Keaton, mà không biết sao trong hình này nhìn hơi giống Katie Holmes. Đây là em bé đầu tiên trên thế giới được thụ tinh trong ống nghiệm. Đây là năm 1978 nha. Tức là bây giờ mà các bạn nghe nói về thụ tinh trong ống nghiệm này kia đó, mình mới biết là trên thế giới cụ thể là đây là Lancashire là ở Anh, ca thụ tinh ống nghiệm đầu tiên thành công. Một thành tựu khoa học vĩ đại. Giới showbiz ở Mỹ. Bác này rất là nổi tiếng nè, bạn nào yêu thời trang không nên là không biết bác này. Bác này là Yves Saint Laurent. Bác này nè. Thấy mấy cái hình về chiến sĩ cha này cái mình biết. Đây, thảm họa Pol Pot. Nếu mà bạn nào có nghe nói rồi thì không biết rồi, cái hình này quá ghê. Đây là những gì còn sót lại của thảm họa đó. Nhà máy hạt nhân. Đấy, ví dụ như mình cũng nghe nói nhà máy hạt nhân, mình không biết là người ta đã phát triển nó từ khi nào. Thì đây, thập niên 70 nhé, 1979. Đây đang nói về một cái thảm họa hạt nhân gì đó. Fidel Castro, chủ tịch Cuba. Mình coi cái cuối kết thúc của cuốn này nha. Tấm hình kết thúc là chụp một cái người, mình nghĩ là cái người biên tập họ chọn cái hình này làm hình kết thúc của cuốn sách này rất là thú vị. Đây là một nghệ sĩ người Đức, một nhà gọi là gì ha, đấu tranh vì môi trường ha, và phản đối về hạt nhân. Đó, đang làm việc tại bảo tàng Rockingham ở New York.
thú vị. Và kết thúc là nói về tác giả của cuốn sách này. Ông này xuất thân là một thầy giáo trước khi trở thành một nhà văn và người làm truyền hình, đã viết hơn 40 cuốn sách. Như vậy là vừa rồi Dương đã giới thiệu với các bạn cuốn sách của mình, The 70s in Pictures. Thì không biết các bạn sau khi xem sơ qua các bạn có thích cuốn sách này hay không, nhưng đối với Dương thì Dương đánh giá rất là cao cái cuốn này. Nó rất là đơn giản, nó không có quá nặng nề về mặt kiến thức về thông tin, và đối với Dương là nó đặc biệt hữu ích với những ai đang làm về văn hóa nghệ thuật mà cần một cái nhìn nhanh tổng quan về nhiều mặt của thập niên 70 trên thế giới nói chung, hoặc có thể nói là ở phương Tây đi ha cũng được. Thì đó, một mặt khác là nếu mà đơn giản là các bạn cần một cuốn sách để các bạn lật ra xem chơi giải trí thì cuốn này cũng rất là phù hợp, tại vì nó nhỏ gọn, các bạn có thể cầm đi bất cứ đâu, cầm vô toilet, cầm đi cà phê hay là nằm trên giường xem nó như Dương bây giờ cũng được. Rồi, như vậy tập đầu tiên của series Lên Giường Cùng Dương xin tạm dừng ở đây. Thì những cuốn sau Dương sẽ review, có thể là những cuốn sách nó hơi sâu sắc hơn hoặc là nó có giá trị cao hơn về chuyên môn. Tập đầu mình chỉ vậy thôi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.